Ở thời điểm hiện tại thì cái việc sử dụng start top là cái việc rất là thông dụng, cho nên là bác chủ xe Foranger này vừa mới lấy xe xong thì thay thế cái chìa khóa cơ của mình bằng chìa khóa start top. Đây là một dòng sản phẩm D-Smart K2 chuyên dành riêng cho Foranger. Thì cái này thì start top thì là quá là thông dụng rồi, thì nó sẽ rất là tiện khi mà mình đi xa thì mình có thể bấm khóa, rồi khi mà mình chuẩn bị mở xe thì mình có thể là bấm chìa khóa để mà xe tự động khởi động từ xa. Đấy thì hôm nay là bên em sẽ thi công lắp đặt, một là nâng cấp start top từ chìa khóa cơ lên chìa khóa thông minh. Thứ hai nữa là cái sản phẩm này là sản phẩm bọc trần. Bác chủ xe thì muốn cái không gian nội thất của mình là có một màu đen, chính vì vậy là đã chuyển từ một cái màu trần cơ bản là màu kem để chuyển sang một cái màu đen. Thì hôm nay là cùng bên em thi công lắp đặt và xem kết quả. Đối với việc lắp đặt start top, nó mang lại cho mình một cái sự tiện ích là và sẽ nhìn cái chiếc xe của mình nó hiện đại hơn, nó nó thông dụng hơn, nó tiện ích hơn. Và hôm nay sẽ cùng xem cái thành quả lắp đặt. Thế khi mà ta lên xe thì thay vì vặn chìa khóa cơ như thế này, mang lại một cái sự bất tiện đầu tiên đấy là khi mà muốn vặn chìa khóa cơ như thế là phải cầm một cái chìa khóa luôn đeo ở bên ngoài để mà có thể là sẵn sàng lôi ra để vặn chìa khóa ở đây. Nhưng nếu như mà độ lên một chiếc chìa khóa thông minh ấy thì cái việc đề nổ nó sẽ rất là dễ dàng. Ta chỉ cần có một cái chìa khóa này ở gần với là cái củ đề này thì cái việc đề nổ của ta sẽ rất là đơn giản. Đấy, ví dụ như là đấy, chỉ cần ấn nút như thế này là có thể đề nổ được một chiếc xe rồi. Đấy. Và khi mà tắt xe thì ta chỉ cần giữ trong cái khoảng 2 đến 3 giây và chiếc xe của mình đã có thể tắt được rồi. Một cái thiết bị rất là hay, thông minh, hiện đại, mang lại một cái nút rất là nhỏ thôi, nó mang lại cho một cái không gian ở đằng trước của người lái đây, nó mang lại cái sự hiện đại, bắt kịp xu thế và rất là tiện ích. Có hai điều em thấy rất là hay, đó chính là về cái việc đề nổ từ xa. Ví dụ là xe mình đậu ở ngoài ấy, mình cảm thấy nóng thì mình có thể đề nổ từ xa để cho chiếc xe của mình nó khởi động và chiếc xe của mình nó cân bằng nhiệt độ lại, thì khi đó mình lên mình sẽ đảm bảo về cái không bị sốc nhiệt, không bị khó chịu khi mà lên một chiếc xe quá nóng. Và chiếc xe có thể là sử dụng app để có thể đề nổ bằng trên app. Đấy, một cái rất là thông minh, rất là hiện đại anh chị ạ. Như em cụ thể sử dụng trực tiếp, như ấn vào cái nút 2x này, ấn vào cái khoảng vài giây là chiếc xe sẽ tự đề nổ. Đấy, chiếc xe sẽ tự đề nổ. Đó. Và khi mà nhiệt độ đã, hay là mình để nổ chiếc xe được theo thời gian mình đã mong muốn rồi, thì mình có thể để tắt từ xa bằng cách là ấn một nút khóa này, giữ trong khoảng 2 đến 3 giây là chiếc xe sẽ tự khóa. Đấy, một tính năng rất là hay anh chị nhé. Ngoài việc sử dụng để ngoài việc sử dụng được chìa khóa để nổ từ xa, hay là tắt động cơ từ xa, thì anh em có thể sử dụng cái app này. Cái app này thì anh em cảm tưởng nó giống như là một cái chìa khóa bình thường thôi, rất là tiện dụng anh em nhé. Ngoài lắp đặt đèn nổ start top thì hôm nay bác chủ lên bọc trần. Thì cái việc bọc trần nó mang lại một cái không gian tổng quan cho chiếc xe, nó đồng màu hơn, với lại nó phong cách cá nhân hơn. Đấy, như cái trần zin này thì bác chủ xe đang ừm, đã muốn chuyển sang một cái màu nó nó vân nó vân đen, để cùng màu với lại là nội thất, với lại là toàn bộ nội thất ở trong xe là đều màu đen và ngoại thất cũng là màu đen, mang lại một cái tổng quan nhất định.
Và cuối cùng, anh chị nào muốn nhu cầu lắp đặt tắt top hay là muốn bọc trần, liên hệ với bên em có thể tư vấn và hỗ trợ anh chị về mọi mặt. Địa chỉ của bên em tại 305 Quang Trung, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa. Ốt Đi Mau Thu. Xin cảm ơn anh chị.